Xin kính chào quý vị. Trong cái thời gian mà tôi đi quay những cái nhà thờ để giới thiệu tới quý vị độc giả từng cái ngôi nhà thờ của đạo Công giáo thì có rất là nhiều các cái bạn, tôi nghĩ những cái bạn đó không phải là người Công giáo, cho nên là các bạn không có hiểu về những cái bức tượng, những cái bức phù điêu nói về 14 đàng thánh giá. Thì hôm nay tôi xin được giới thiệu để cho quý vị nào chưa biết, đặc biệt là những cái vị không phải là người Công giáo, để hiểu một cách sơ lược nhất về ý nghĩa của 14 chặng đàng thánh giá này. Còn những cái bạn mà người Công giáo hoặc là những bạn nào đã biết rồi thì xin các bạn vui lòng bỏ qua. Nếu các bạn thương ủng hộ cho kênh thì xin quý vị cho một đăng ký, một like và chia sẻ để mọi người đều biết về cái ý nghĩa của những cái bức phù điêu của 14 đàng thánh giá này. Nếu trong video những cái vấn đề gì tôi nói còn thiếu sót thì xin quý vị thương tình bỏ qua và comment ở bên dưới để đóng góp ý kiến giúp cho kênh của chúng tôi được hoàn thiện hơn. Thứ nhất là tôi nói về ý nghĩa của 14 chặng đàng thánh giá. Vào dịp lễ Phục sinh thì người Công giáo suy niệm về biến cố tử nạn của Chúa Giêsu gọi theo bản dịch Công giáo và Đấng Christ gọi theo bản dịch Tin lành. Thì đây là một cái hình thức tôn thờ được thực hiện bằng cách là di chuyển đến từng chặng theo thứ tự của 14 chặng đàng thánh giá. Thì khi đến từng chặng đó, thì mọi người sẽ cùng nhau đọc kinh, cầu nguyện và suy niệm tương ứng với từng sự kiện ở mỗi chặng. Để rồi khi mà đi qua hết 14 chặng đàng thánh giá thì sẽ cùng nhau đi đến lời kết của vị linh mục chủ lễ. Vậy thì đàng thánh giá là gì? Đàng thánh giá hay còn gọi có tên khác là đường thánh giá chính là một loạt gồm 14 hình tượng bức phù điêu mà quý vị sẽ lần lượt theo dõi sau đây, mô tả diễn biến một cách ngắn gọn nhất về biến cố tử nạn của Chúa Giêsu. Đây là một biến cố rất là quan trọng trong cuộc đời tại trần thế của Chúa Giêsu, miêu tả cái hành trình khi mà từ lúc Ngài bị kết án, bị đóng đinh trên thập giá và cái biến cố cao trào được xem là tâm điểm trong lịch sử Công giáo, cuối cùng là an táng Ngài trong hầm mộ. Thì thứ nhất là tôi đi đến cái chặng đàng thánh giá thứ nhất. Chặng đàng thánh giá thứ nhất mà quý vị nhìn thấy ở trên màn hình đây. Đây là Chúa Giêsu chịu kết án. Ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ nhất là khi mà Juda là một trong 12 môn đệ của Chúa Giêsu nộp người cho Do Thái để mà lấy 30 đồng bạc, thì ông Juda này ông ra hiệu cho những người Do Thái là nếu tôi hôn ai thì người đó chính là Chúa Giêsu. Khi mà Giêsu đang là cùng các tông đồ cầu nguyện tại vườn núi cây dầu, hay người ta còn gọi là vườn Gethsemane thuộc Jerusalem ngày nay, thì Juda dẫn đầu cái đoàn người tiến lại hôn Chúa Giêsu. Và khi mà thấy Juda hôn Chúa Giêsu thì người Do Thái tiến hành bắt giữ Chúa. Sau đó họ đem nộp Chúa Giêsu cho quan tổng trấn Phi-la-tô. Họ cáo buộc Chúa Giêsu với các cái tội danh là xách động dân chúng nổi loạn, ngăn cản dân chúng nộp thuế cho hoàng đế Caesar và tự xưng là đấng Messia và xưng là vua nữa. Thì lúc đó Phi-la-tô mới hỏi Chúa Giêsu là vậy là ông là vua dân Do Thái hả? Và Chúa Giêsu đã trả lời là chính Ngài nói đó, tức là Chúa Giêsu đã xác nhận Ngài là vua dân Do Thái. Phi-la-tô mới nói với các thượng đế và đám đông là ta xét thấy người này không có tội gì cả. Nhưng những cái người Do Thái thì họ cương quyết tố cáo Ngài. Họ nói là hắn đã xui dân nổi loạn, đi giảng dạy khắp miền Jude, bắt đầu từ Galilee cho đến đây là Jerusalem. Thì khi mà Giêsu biết, xin lỗi quý vị, khi mà Phi-la-tô biết Chúa Giêsu là người Galilee, Galilee tức là phía bắc của Israel ngày nay, thì Phi-la-tô liền cho áp giải Chúa Giêsu cho vua Herode. Vì cái thời điểm đó, thì Galilee thuộc thẩm quyền của vua Herode. Thì khi mà thấy Chúa Giêsu thì vua Herode rất là mừng, vì ông cũng nghe nói Chúa Giêsu nhiều rồi và cũng muốn là Chúa Giêsu làm một vài phép lạ cho ông xem.
Nhưng Chúa Giêsu tuyệt nhiên không có trả lời câu nào của vua Herode. Do đó mà Herode lại trả Chúa Giêsu về cho Phi-la-tô xét xử. Khi mà Chúa Giêsu được trả về cho Phi-la-tô thì ông cho triệu tập các thượng tế, thủ lãnh và dân chúng của Do Thái lại và nói rằng ông không có nhận thấy là cái người này, tức là Chúa Giêsu đó, không có thấy người này có tội gì, và Phi-la-tô truyền cho đánh đòn rồi thả ra. Nhưng mà khi mà Phi-la-tô muốn thả Chúa Giêsu thì đám đông la hét và đòi đóng đinh Chúa Giêsu. Thực ra thì Phi-la-tô cũng rất là muốn tha Chúa Giêsu, cho nên là ông mới nói đến lần thứ ba là nhưng ta không có thấy cái người này có tội gì, và ta xét ông ấy không có tội gì, cho nên là ta tha chết và chỉ cho đánh đòn rồi thả ra thôi. Nhưng mà đám đông thì la lớn lên là đóng đinh nó đi, đóng đinh nó vào thập giá. Thì trước sự giận dữ la hét của đám đông thì cuối cùng Phi-la-tô cũng đã giao Chúa Giêsu cho người Do Thái hành hình. Đó là ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ nhất. Cũng xin nói thêm là chỉ có Thánh Mát-thêu là mô tả cái chi tiết mà Phi-la-tô rửa tay, mà quý vị thấy ở trên cái chặng đàng thánh giá này là cái mô hình là vị quan tòa Phi-la-tô trước khi tuyên án thì mới rửa tay. Ý ông ấy là vô can trong cái việc mà kết án Chúa Giêsu. Đó là ý nghĩa của chặng đàng thứ nhất. Tới chặng đàng thứ hai, đây là cái bức phù điêu mà quý vị đang thấy. Đó là chặng đàng thứ hai, là sau khi bị kết án thì Chúa Giêsu phải vác thánh giá. Theo tin mừng của Thánh Mát-thêu thì viết như sau: bấy giờ lính của tổng trấn đem Đức Giêsu vào trong dinh và tập trung cả cơ đội quanh người. Chúng lột áo người ra, khoác cho người một tấm áo choàng màu đỏ, rồi kết một vòng gai làm vương niệm đặt lên đầu người, và trao vào tay mặt người một cây sậy. Chúng quỳ gối trước mặt người và nhạo báng rằng: vạn tuế Đức vua dân Do Thái. Rồi chúng khạc nhổ vào người và lấy cây sậy mà đập vào đầu người. Chế giễu chán, chúng lột áo choàng ra và cho người mặc áo lại như trước, rồi điệu người đi đóng đinh vào thập giá. Thì quý vị biết là đóng đinh vào cây thập giá đó là một cái hình phạt ở trong thế kỷ thứ nhất dành cho những người Do Thái bị xem là chống lại đế quốc La Mã thời bấy giờ. Nên là không có nhiều cái sử gia thế tục ghi lại cái sự kiện này. Riêng sử gia La Mã Tacitus trong quyển An-nan năm 55 thì có nhắc đến cái sự kiện là Christus chịu án tử hình trong cái thời trị vì của Tiberius bởi một trong các cái quan tổng đốc. Thì cái việc mà cái ngày mà Chúa Giêsu phải chịu hành hình đó là một cái buổi chiều với nhiều hoang mang dành cho các môn đệ khi mà thấy thầy mình là Chúa Giêsu phải vác thập giá nặng nề. Theo luật hình sự của cái thời đó thì thập giá là một cái nỗi sỉ nhục, là một cái bản án ghê rợn dành cho phạm nhân. Thì Chúa Giêsu là cái người vô tội, nhưng mà vì yêu thương con người mà Ngài đã chọn lấy cái cây thánh giá để đặt lên bờ vai Ngài vẫn còn rớm máu vì đòn roi của cái quân Do Thái, hay là trong Kinh Thánh người ta gọi là quân dữ. Thì cũng xin mở ngoặc một chút về cái hình phạt đóng đinh thời đó. Đóng đinh là một cái phương thức xử tử hình, trong đó nạn nhân bị buộc chặt vào hoặc là đóng đinh vào một cái thanh gỗ lớn để treo lên nhiều ngày cho đến khi nạn nhân chết vì kiệt sức và ngạt thở. Thì cái hình thức tử hình này được biết đến từ thời cổ đại Hy La, nhưng mà nó vẫn còn được sử dụng thường xuyên ở một số quốc gia. Thì sự kiện mà đóng đinh Chúa Giêsu là một phần quan trọng trong Kitô giáo, và hình ảnh thánh giá đôi khi miêu tả Giêsu bị đóng đinh ở trên đó. Đó là một cái biểu tượng tôn giáo chính của nhiều nhà thờ Kitô giáo mà các bạn đã thấy ngày nay đó. Thì sự đóng đinh được thực hiện thường xuyên nhất để khiến các cái nhân chứng mà nhìn thấy đó thì không có dám phạm tội nữa. Đó là cũng là một cái hình thức để răn đe. Thì nạn nhân đôi khi được trưng bày treo ở trên đó vài ngày cho đến khi nào mà kiệt sức và chết thì thôi. Thì cái việc đóng đinh nó thường diễn ra, nó gây ra một cái chết đặc biệt là rất là chậm chạp, đau đớn
vừa là mang cái tính làm nhục công khai. Các cái phương pháp đóng đinh rất khác nhau về cái vị trí và các cái khoảng thời gian cũng khác nhau. Trong một số trường hợp thì người bị kết án buộc phải tự mình mang cái cây thập giá đến nơi hành hình. Một cây thập giá đầy đủ nó sẽ nặng khoảng 135 kg. Cái thanh ngang thì nó chỉ nặng khoảng 45 kg thôi, để treo một cái người lớn lên. Và sử gia La Mã Tacitus thì ghi nhận rằng ở thành phố Rome có một cái địa điểm cụ thể để thực hiện hành quyết nằm bên ngoài cổng Esquiline, và có một khu vực cụ thể dành riêng cho việc xử tử các nô lệ bằng cách đóng đinh. Các cái cây cọc chắc chắn nó sẽ được cắm cố định vĩnh viễn tại cái điểm này, và cây thánh giá với người bị đóng đinh có lẽ đã được đóng đinh từ trước rồi và sẽ được gắn vào các cái cọc có sẵn đó. Cái người mà bị hành hình thì có thể bị buộc bằng dây vào cái dây thừng vào cái cây thanh của cái cây ngang thánh giá. Cũng có thể là đóng đinh. Trong một cái đoạn văn của nhà sử học Judean Josephus thì ông đã tuyên bố rằng trong một cái cuộc vây hãm Jerusalem, những cái người lính nổi giận và cái lòng hận thù của họ đã đóng đinh những cái người mà họ bắt được, từng người một đóng kinh vào những cái cây thập giá. Các cái vật dụng dùng để đóng đinh tội phạm chẳng hạn như là đinh đóng được sưu tầm, và cái thời sau này thì những người đó họ coi là những cái vật đó có khả năng chữa được bệnh cho những cái người mà mắc bệnh. Thì khi mà tử hình bằng cách đóng đinh thì các đao phủ cũng sỉ nhục cái người bị hành hình bằng cách làm cho họ trở nên dễ bị tổn thương nhất. Mặc dù là quý vị nhìn những cái hình ảnh minh họa thì người ta thường vẽ cái cảnh đóng đinh vào thập giá với người bị hành hình được che thân hoặc là che cái bộ phận sinh dục bằng những cái vải mỏng. Nhưng mà trên thực tế đó thì cái người bị đóng đinh thường bị lột trần truồng. Trong cái tác phẩm Seneca de Younger nói rằng một số các cái nạn nhân bị dùi nhọn đâm xuyên qua bộ phận sinh dục. Mặc dù là người La Mã thì thường xuyên sử dụng cái hình phạt này, cái sự kinh hoàng của việc đóng đinh đã được một số nhà hùng biện nổi tiếng đề cập đến. Cyrano đã mô tả cái sự đóng đinh ở trên thập giá đó là một cái sự trừng phạt tàn nhẫn và ghê gớm nhất, và đề nghị rằng việc đề cập đến hình phạt này nên được loại bỏ không chỉ khỏi thân thể của công dân La Mã mà còn từ tâm trí, đôi mắt, đôi tai của họ nữa. Đôi chân của người bị hành quyết thì thường là bị đập nát bằng một cái cây thanh sắt, và thường áp dụng cho các cái nô lệ phạm lỗi mà không cần đóng đinh. Hành động này giúp cho cái người bị hành hình nó chết nhanh hơn, nhưng cũng có ý là để răn đe những cái người mà theo dõi việc đóng đinh đó và không có dám phạm tội nữa. Thì hình dạng cái cây thập tự mà các bạn thấy ngày nay đó thì thường là bằng khung gỗ để đóng đinh, và nó có nhiều hình dạng lắm. Josephus thì miêu tả là cái hình thức tra tấn và cái vị trí đóng đinh trong cái cuộc bao vây Jerusalem khi mà Titus đóng đinh những cái kẻ phản loạn đó. Thì Seneca de Younger thuật lại là tôi thấy những cây thập tự ở đó không chỉ có một mà được làm theo nhiều cách khác nhau. Một số để nạn nhân trúc đầu xuống đất, một số thì đâm xuyên qua bộ phận sinh dục của những cái người bị hành quyết đó. Một số khác thì lại kéo ngang tay nạn nhân ra hai bên. Khi mà thanh gỗ dùng để đóng đinh chỉ có một thanh thẳng đứng, nó cũng có, tức là có cái cây thánh giá là nó không có cái thanh ngang, nó chỉ có một cái cây thẳng đứng thôi. Đây là cái thiết bị đơn giản nhất để tra tấn và giết người cái thời đó. Tuy nhiên là người ta thường xuyên lắp thêm một cái cây gỗ ngang ở trên đầu để tạo ra một cái hình chữ T hoa, hoặc là ở sát phần đầu tạo ra hình chữ T thường, như là các hình tượng quen thuộc của Kitô giáo ngày nay mà các bạn đang nhìn thấy. Giáo phái Nhân chứng Giê-hô-va thì lập luận rằng Giê-xu bị đóng đinh trên cái cây gỗ đơn, và cây thập tự chữ T là sự sáng tạo của cái thời Constantinus Đại Đế. Các hình dạng khác có thể là chữ X, chữ Y. Hình ảnh cổ xưa nhất là một cái cây thập tự La Mã
được tìm thấy trong một cái tabena, tức là cái ký túc xá cho cái người đi đường ở Bet-Oli, với cái mốc thời gian là Chatian hoặc là Hadian, tức là cuối thế kỷ thứ nhất đến đầu thế kỷ thứ hai. Thì chữ thập được mô tả là chữ T hoa, và một cái dòng chữ trên vai trái của nạn nhân được xác định là một cái tên, có cái tên là Akimila. Tôi cũng chưa có hiểu được cái từ này. Trong Tân Ước thì khi mà kể về sự đóng đinh của Chúa Giêsu thì không nói cụ thể về hình dạng cây thập tự. Nhưng những cái bài viết đầu tiên thì nói về hình dạng của nó từ năm 100, mô tả nó như cái hình chữ T hoa, hoặc là bao gồm một thanh ngang thẳng đứng và một cái thanh ngang, đôi khi nó giống như là một cái hình bóng nhỏ mà nó nhô lên cái phần ngang ở trên đầu, thì trong đó người ta mô tả như vậy. Thì đó là cái ý nghĩa của việc mà họ hành hình Chúa Giêsu trên cây thập giá, cũng như là cái ý nghĩa của chặng đàng thứ hai khi mà họ quyết định là đưa Chúa Giêsu vác thánh giá của Ngài đi để chịu hành hình. Bây giờ chúng ta qua tới ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ ba, Chúa Giêsu ngã xuống đất lần thứ nhất. Thì cái địa điểm của Chúa Giêsu bị đóng đinh vẫn còn là một sự suy đoán. Các cái kỹ thuật trong Kinh Thánh cho biết là cái địa điểm này thì nằm bên ngoài tường thành Jerusalem. Người đi đường có thể đến gần và có thể quan sát được từ xa. Eusebius đã xác định vị trí của nó là ở phía bắc núi Sion. Trong một số trường hợp thì cái người bị kết án nó buộc phải mang theo cây thập giá đến nơi hành hình. Một cây thập giá đầy đủ nó sẽ nặng khoảng 135 kg, tức là nó khoảng 300 pound. Nhưng cái thanh ngang thì nó chỉ có 45 kg thôi, như phần đầu tôi đã trình bày. Sử gia La Mã Tacitus thì ghi nhận rằng ở thành phố Rome nó có một cái địa điểm cụ thể để mà thực hiện cái việc hành quyết này. Thì tại sao Chúa Giêsu lại ngã xuống đất? Thì Chúa Giêsu ngã xuống đất dưới sức nặng của cây thập giá đó. Ý nghĩa của toàn thể cuộc sống của người được tìm thấy là một sự nhục nhã tự nguyện đã nâng chúng ta lên khỏi vực thẳm của lòng kiêu ngạo của chúng ta. Bản tính kiêu ngạo của chúng ta cũng tỏ lộ rõ ra, đó là sự kiêu căng, làm cho chúng ta muốn thoát ly khỏi Thiên Chúa và làm cho chúng ta tự cô độc. Sự kiêu hãnh làm cho chúng ta nghĩ rằng chúng ta có thể làm chủ chính vận mệnh của chúng ta mà không cần đến tình yêu bất diệt của người. Trong sự nổi loạn này, chống lại chân lý, trong mưu mô để là chính ngẫu tượng là người tạo hóa, là thẩm phán cho riêng mình, chúng ta ngã đâm đầu xuống và sa vào sự tự hủy. Sự khiêm nhu của Chúa Giêsu là sự chế ngự lòng kiêu căng của chúng ta. Bằng sự nhục nhã, người đã nâng chúng ta lên. Hãy để cho người nâng chúng ta dậy, lột trần cảm giác tự mãn của chúng ta. Hình ảnh không chịu khuất phục một cách sai lầm, và hãy học nơi Ngài là đấng tự khiêm hạ, để khám phá ra chân lý cao cả nhất bằng cách cúi mình trước Thiên Chúa và trước những người bị đàn áp. Thì đó là cái ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ ba, là dưới sức nặng của cây thập giá thì Ngài đã phải ngã xuống đất lần thứ nhất. Bây giờ chúng ta qua cái ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ 4 là Chúa Giêsu gặp mẹ người. Khi mà trên đường mà Chúa Giêsu vác cây thánh giá đó thì mẹ người là bà Mary, tức là bà Mary là các bạn trong cái tháng 12 khi mà lễ Noel đó, thì người ta làm hang đá. Thì quý vị thấy là trong một gia đình đó nó có một bà Mary là bà mẹ của Chúa Giêsu, rồi Chúa Hài Đồng là một hình hài em bé nhỏ nằm ở giữa là Chúa Giêsu. Thì Chúa Giêsu là cái người mà hôm nay đang là phải vác thánh giá đi chịu đóng đinh đây. Còn bà Mary tức là bà mẹ mà ngồi trong hang đá mà quý vị thấy hồi Noel á, thì chính là mẹ của Chúa Giêsu. Thì khi mà
Chúa Giêsu bị hành hình thì Ngài đi theo và hai mẹ con đã gặp nhau trong cái giây phút rất là đau thương đó. Thì cũng như là cái phúc âm Thánh Luca đã ghi là ông Simeon đã nói một cái lời tiên tri là còn chính bà, một lưỡi gươm sẽ đâm thấu tâm hồn bà, ý nói về cái cuộc tử nạn của Chúa Giêsu. Thì đối với người Công giáo, họ suy niệm cái chặng đàng thánh giá thứ tư này là suốt cuộc đời trên dương thế của Chúa Giêsu lúc nào cũng có Đức Mẹ theo dõi. Mẹ vui với niềm vui của con, mẹ xót xa với những cái đau khổ của con. Lúc này đây, trái tim mẹ y hệt như ngàn mũi dao đâm thấu. Trên hành trình thập giá, có cuộc gặp gỡ của hai con người đang chịu nhiều đau khổ. Những giọt máu đào cũng không ngừng tuôn chảy từ các vết thương trên khắp thân mình của Chúa Giêsu. Tuy vậy, lần gặp gỡ với Đức Mẹ đã cho Chúa Giêsu thêm sức mạnh để tiếp bước. Nhờ Ngài gặp Chúa Giêsu mà Đức Mẹ thêm niềm phó thác, cậy trông vào kế hoạch cứu độ của Thiên Chúa, để rồi từ đó mẹ có thể can đảm bước đi cùng với bước đi của con mình đến cuối cuộc hành trình thập giá. Thì đó là cái ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ tư. Chặng đàng thánh giá thứ năm thì quý vị đang nhìn thấy đó là khi mà trong cái lúc mà Chúa Giêsu phải vác cây thánh giá đi đến ngọn núi để Chúa Giêsu chịu hành hình ở trên đó, thì trên cái đường đi như vậy Chúa Giêsu rất là đuối rồi, mệt mỏi, không có thể nào mà vác tiếp cây thánh giá được. Thì những cái người Do Thái thấy có một cái người đàn ông tên là ông Simon đang là đi làm ở ngoài ruộng về. Thì khi mà họ thấy cái ông Simon đi về như vậy thì họ liền bắt ông Simon này đi đến và vác đỡ thánh giá cho Chúa Giêsu. Thì Chúa Giêsu do đuối sức cho nên là phải có một cái người giúp đỡ cho Chúa Giêsu, thì đó là ông Simon. Thì quý vị thấy ở trên màn hình, trên cái bức phù điêu này là cái người vác thánh giá, đó là vác đỡ cho Chúa Giêsu là ông Simon. Đây là cái ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ 5. Tới chặng đàng thánh giá thứ 6 thì quý vị nhìn trên cái bức phù điêu thấy có một người phụ nữ đang quỳ và đưa cái khăn cho Chúa Giêsu. Thì đó là bà Veronica đã trao khăn cho Chúa Giêsu lau mặt. Thì trong Kinh Thánh mô tả là trên cái đường vác thập giá như vậy thì quân lính Do Thái đánh đập Ngài, cộng với cái vòng mão gai, tức là cái vòng gai ở trên đầu nó đâm vào mặt, làm cho mặt của Chúa Giêsu đầm đìa mồ hôi và máu. Thì lúc đó có một người phụ nữ tên là Veronica mới chạy lại lấy khăn trao cho Ngài để Ngài lau mặt. Và bà Veronica này thì không sợ quân dữ như là 12 môn đệ thân tín của Chúa Giêsu. Khi mà thấy Chúa của mình bị hành quyết như vậy thì đã rời xa Ngài. Thì khi mà được Chúa Giêsu được bà Veronica trao cái khăn để cho Ngài lau mặt, thì để cảm ơn bà Veronica thì Chúa đã làm phép lạ in cái hình gương mặt của Ngài vào tấm khăn đó. Có tài liệu nói rằng bà Veronica thì chính là người đàn bà bị bệnh rong huyết đã được Chúa chữa lành. Và từ đó thì bà theo Chúa đi khắp mọi miền trong cái cuộc rao giảng tin mừng của Chúa Giêsu. Và vì tình yêu thương Chúa mà bà đã gạt đám đông ra để chạy đến với Chúa và trao khăn cho Ngài lau mặt. Bà không có sợ quân lính Do Thái hành hung bà. Và bà Veronica này thì cũng thường xuyên có mặt khi mà Chúa Giêsu giảng dạy rồi chữa lành các bệnh nhân, loan báo tin mừng. Thì bà Veronica này đã dành cả cuộc đời để đi theo Chúa Giêsu. Đó là ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ 6. Chặng đàng thánh giá thứ 7, ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ 7 này quý vị đang nhìn thấy đó là Chúa Giêsu ngã xuống đất lần thứ 2. Thì thứ nhất là xét về mặt thể lý đó, thì dưới sức nặng của cây thập giá cộng với cái việc phải đi ngược lên cái ngọn đồi Golgotha,
Thì quý vị biết là vừa vác cái cây thánh giá rất là nặng như vậy và lại phải đi ngược lên một cái đồi. Ờ, Theo như thánh sử ghi lại thì từ cái nơi quan tòa Phi-la-tô phán xét và trao cho người Do Thái đưa Chúa đi đóng đinh cho đến cái ngọn đồi Gôn-gô-tha thì từ ở trong thành Jerusalem có thể nhìn thấy cái ngọn đồi đó. Thì người ta ước độ là nó khoảng 600 mét thôi, không có dài. Nhưng mà do đi ngược lên cái ngọn đồi như vậy và trước khi mà phải vác thánh giá thì quân dữ đã đánh đập Chúa Giêsu rất nhiều, cho nên là Ngài mất sức và Ngài đã phải khuỵu ngã, lần này là lần thứ hai, mặc dù đã được ông Simon vác đỡ thánh giá cho Chúa nữa. Thì khi mà người ta suy niệm là khi mà cái đoạn đường nó ngắn lại cũng là lúc mà sức lực Chúa Giêsu cạn dần, bởi đó đi được một đoạn rồi Chúa lại ngã xuống đất lần thứ hai. Chúa mất thăng bằng bởi cái khúc gỗ chông chênh đè nặng lên vai. Chúa ngã nhào xuống đất, lần này đau đớn hơn lần trước. Đoàn người nhìn xuống Chúa, Chúa nhìn lên, với tay vịn vào cây thập giá, quyết tâm không bỏ cuộc. Dù còn chút sức lực sau cùng, Chúa vẫn phải đứng lên đi tiếp, là chỗ dựa vững chắc cho con người nghỉ ngơi, bồi dưỡng. Chính Chúa Giêsu đã cúi xuống tận nỗi đau của con người để đưa con người trở về với Thiên Chúa. Thì đó là cái ý nghĩa của chặng đàng thánh giá thứ 7. Vì là có 14 đàng thánh giá, nếu nói trong một video thì nó sẽ quá dài. Ra làm hai để cho quý vị dễ theo dõi. Thì đây là video phần thứ nhất, nói về ý nghĩa của 7 chặng đàng thánh giá đầu tiên. Trong video sau thì tôi sẽ trình bày tiếp 7 chặng đàng thánh giá sau cùng, là tổng cộng là 14 chặng đàng thánh giá. Thì những cái thông tin mà tôi trình bày với quý vị là tôi dựa theo hai sách phúc âm, một Công giáo và một bản dịch của Tin lành, để tôi đối chiếu so sánh. Tôi chỉ là người chuyển ngữ từ văn viết sang văn nói để cho quý vị dễ theo dõi hơn. Ví dụ như quý vị bận bịu công việc thì quý vị có thể mở video lên và chúng ta nghe cũng được. Cho nên là cái cơ sở để cho chúng tôi nói những cái thông tin này là dựa trên hai cái nguồn tài liệu đó. Tôi xin nhắc lại, một là Tân ước bản dịch của người Công giáo và Tân ước bản dịch của Tin lành. Thì nếu có điều gì còn thiếu sót thì xin quý vị comment ở bên dưới để giúp đỡ chúng tôi. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý vị. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh để theo dõi những chương trình tiếp theo của chúng tôi. Xin kính chúc quý vị niềm vui, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống.